Đó, cá lóc cá to luôn nè. Đây, mọi người xem nè, cá gô nè. Bự như cá gô nuôi á. Cá gô biển á. Quay xẹt qua quận rồi, bây giờ xẹt lại lần hai là dính cá to to hơn mọi người. Nó dính cá gô quá trời to. À, cá gô. Đó. Bỏ đi. Đổ con cá lóc bự ha. Bỏ đi. Đó, cá lóc á. Cá lóc quá trời bự mà. Đi. Đó, cá lóc bự kìa. Cá lóc quá trời bự luôn mọi người. Ô ô ô ô. À, một con cá lóc nữa kìa. Cá rô to quá. Hai con cá lóc nữa. Mẹ trắng, mẹ trắng. Con nào con cá bé chưa? Trời ơi, cá rô kìa. Quá trời, cá rô bự rồi. À, cá rô biển á. Đó, ngay góc đó đó anh. Cá nãy anh nói chuối ngay góc đó đó. Xưa xưa nó Nguyễn là mấy lại dính nó có gì chừa lại, nó còn khỏe mạnh chừa luôn Nguyễn này. Con này sắp chết rồi. Đó, con cá rô quá trời bự luôn kìa. Bự như cá rô nuôi luôn rồi. Bắt lâu kiến. Luôn đây này, mọi người xem nè. Cá rô nè. Bự như cá rô nuôi á. Chứ đâu có đâu. Nó phát cái hang đất lỗ bự bự lắm. Đó. Chết rồi. Còn cá sặc bự. Đó, quá vậy cả mè. Rồi cái gì quá trời bự kìa. Ô. Quá trời to luôn. Nhóc cá trên này kìa. Phi. Màu trắng. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
đội á. Ổng quẩy, ổng quẩy cái bình mà ổng còn đi ào ào nói mà ông không quẩy gì trơn mà. Cá rô quá là bự. Cái này chánh quá to.